Yo guys, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Burger của mình. Và trong video ngày hôm nay sẽ là những trận đấu Roberto League của mình ở đầu mùa giải mới. Với MVP team đó chính là Clyde League, ở backline sẽ là Umbreon và Whiscash. Bởi vì Niantic vẫn chưa kịp update mua cho các Pokemon mới như là Thunderbolt cho Typhlosion, Scraggy hay là Nextcore và Spartamic. Cho nên mình nghĩ rằng Whiscash vẫn đang là một lựa chọn tốt cho chúng ta ở trong giải Great Lakes Open. Trong những ngày đến thì việc các Pokemon sẽ được update mu và sau đó là nerf một số skill score và spark, thì mình cho rằng Whiscash và Lantern sẽ không được sử dụng nhiều nữa. Do đó chúng ta hãy tranh thủ sử dụng những team tốt để có thể có lợi thế ngay từ đầu trong cuộc đua đến Legend từ những trang đầu tiên. Với một team như thế này thì mình cho rằng điểm yếu của team này cũng không quá rõ ràng. Nếu có thì đâu đó cũng chỉ là một số Pokemon như là Pokemon hệ băng, Warring chẳng hạn. Ngoài ra thì cũng có thể kể đến Dewgong, cũng có thể gây ra tương đối nhiều khó khăn cho team này. Tuy nhiên với một Pokemon trâu như là Umbreon, chúng ta vẫn có một matchup tốt với các Pokemon hệ băng như là Warring hay thậm chí là Dewgong. Với Gligar League thì mình cho rằng Skarmory, Feraligatr, Empoleon, Altaria, Azumarill cũng sẽ là những Pokemon tương đối là khó nhằn. Tuy nhiên nếu chúng ta thi đấu tốt thì với việc chúng ta có thể catch được những trap mua của những Pokemon này lên trên Whiscash hoặc là Umbreon thì cơ hội chiến thắng của chúng ta vẫn là có chứ không phải là không. Cụ thể các trận đánh PvP của ngày hôm nay sẽ diễn ra như thế nào, mời các bạn đi vào nội dung chính ngày hôm nay, những trận đánh PvP đầu tiên của mùa này. Ở trận đấu đầu tiên chúng ta có Clyde League đấu đầu với The Swampert. Đây cũng là một league vô cùng khó khăn bởi vì một Shadow Hydro Cannon gần như sẽ hoàn toàn hạ gục Clyde của chúng ta. Mình đã quyết định đao shield đầu tiên để chặn đòn Hydro Cannon từ Swampert và sau đó tấn công lại với đòn Aerial Ace. Đối phương cũng đã có đến 9 fast move. Mình cho rằng đối phương sẽ thả Hydro Cannon và đúng như vậy, ngay lập tức đối phương đã thả và đã kịp thời catch đòn Hydro Cannon lên trên Umbreon và đòn Hydro Cannon của đối phương đi trúng đích. Với việc mỗi bên vẫn còn một shield thì chiến thắng trong trận đấu này phụ thuộc vào chúng ta bay shield hoặc là đoán được backline của đối phương. Và với việc Swampert League Umbreon say swap thì mình cho rằng ở backline của đối phương sẽ là một Pokemon có khả năng chống hệ cỏ tốt, có thể kể đến như là Skarmory hoặc là Gligar chẳng hạn. Mình quyết định phản công Umbreon của đối phương với đòn Last Resort. Và những matchup như là Umbreon Mirror thì chúng ta sẽ cần tương đối là nhiều thời gian, do đó mình quyết định swap ngược lại ngay lập tức Gligar của mình và tranh một đòn foul play từ Umbreon của đối phương. Đúng như dự đoán, Pokemon cuối cùng của đối phương là một Pokemon hệ bay, đó chính là Skarmory, để có thể chiến đấu chống lại những Pokemon hệ cỏ. Và với việc Skarmory hoàn toàn power Gligar thì mình quyết định CMB đối phương ở đòn sạc mu đích thứ hai và tranh đòn Scar Attack, và Gligar của mình vẫn không kịp sạc thêm một đòn Aerial Ace. Nếu như đòn Aerial Ace trúng đích thì Umbreon hoàn toàn có thể tung thêm một Dark Pulse để có thể hạ gục được Skarmory của đối phương. Đây rất có thể là Brave Bird, đúng như vậy, mình đã siêu rất chính xác đòn Brave Bird. Mình quyết định overfarm thêm một tí và tung đòn Score. Đối phương cũng đã chơi cực kỳ tốt khi catch được đòn Score của Whiscash lên trên Umbreon. Ngay từ những rank đầu tiên chúng ta đã có những matchup vô cùng là khó khăn, bởi vì các đối thủ của chúng ta ngay ở rank thấp cũng đều là những cao thủ chứ không phải là dạng newbie các bạn ạ. Đòn Score thứ hai của Whiscash đã hạ gục được Umbreon. Skarmory quay trở lại, mình quyết định tung ngay một đòn Score để có thể lấy được shield cuối cùng, và mình đã thành công lấy được shield. Sau đó mình đã quyết định swap ngược lại Umbreon để tung đòn Dark Pulse combo play đối phương. Dark Pulse đã hạ gục được Skarmory, và với việc Swampert của đối phương đã tương đối là tham lam khi farm quá nhiều thì Umbreon đã kịp thời tung thêm một Dark Pulse nữa để đưa Swampert vào trong hell rank, và một đòn mất shot từ phía Whiscash có thể khi Pokemon này. Whiscash quay trở lại và chỉ cần một đòn mất shot là hạ gục được Swampert. Thời gian từ đồng hồ cũng đã gần hết. Game đấu tiếp theo lại là một Howlix, đó chính là Greninja.
chí đây là một league còn khó hơn Swampert rất nhiều, bởi vì các đòn Water Shuriken của Greninja là rất mạnh, và Pokemon này có khả năng sạc đòn Hydro Cannon nhanh bậc nhất ở giải Great League hoặc Ultra League ở thời điểm hiện tại. Sau khi shield và tung một đòn Aerial Ace trúng đất, mình đã quyết định swap Umbreon để cast đòn Hydro Cannon thứ hai, nhưng mình đã không thành công. Pokemon say swap của đối phương chính là Clockside. Cũng như game đầu tiên, để giành được chiến thắng trong game đấu này thì mình bắt buộc phải đoán được Pokemon cuối cùng của đối phương, và mình cũng cho rằng đó là một Pokemon có khả năng chống hệ cỏ tốt. Đòn Knockballs của Umbreon tiếp tục đi trúng đích. Có lẽ như đối phương đang quyết định chơi tắt tay bằng cách xây siêu cho Greninja hoặc là Pokemon cuối cùng. Đòn Aerial Ace thứ hai đến từ phía Gligar và hạ gục được Clockside. Greninja của đối phương quay trở lại và mình cho rằng mình bắt buộc phải siêu đòn này và sau đó có thể hy vọng xin, và mình đã thành công thực hiện được một đòn Aerial Ace để lấy được shield đầu tiên của Greninja. Pokemon này vẫn còn rất nhiều năng lượng và đã kịp thời thả thêm một đòn Hydro Cannon để hạ gục Gligar của mình, còn không ngoài gì đó. Pokemon ở ngoài backline của đối phương lại là Shadow Gligar, một Pokemon cũng dùng để chống các hệ cỏ tốt. Đòn Score đã đi trúng đích, tuy nhiên chúng ta không debuff được sức tấn công của Shadow Gligar, và đòn trích từ Gligar khiến cho Whiscash còn rất HP. Nếu như đòn Moth Bomb này lấy được shield thì mình sẽ ngay lập tức swap ngược lại Umbreon, và mình đã kịp thời sạc thêm được một Drop Balls. Đối phương có vẻ tương đối là tham lam hoặc là lost count các Freshmo từ Umbreon, và điều này đã tạo cơ hội cho mình kết thúc game đấu này với một thắng lợi nhờ vào Umbreon trâu bò. Đó là good game. Như các bạn đã thấy, khởi đầu mùa này ngay từ những trận đấu đầu tiên, các đối thủ của chúng ta đều đánh cực kỳ tốt và gây ra rất nhiều khó khăn cho mình. Đây chắc chắn không phải là những newbie hay là những player mới gia nhập làm PvP của Pokemon Go, mà chắc chắn là những game thủ lão luyện có trình độ từ cao cho đến rất cao. Trở lại với trận đấu thì chúng ta có Dragonite Delete. Đây không phải là Shadow Dragonite, do đó mình thể dễ dàng xây được một đòn Dragon Claws của đối phương. Và sau khi đòn Aerial Ace thứ hai đã đi trúng đích, mình đã quyết định swap sang Umbreon. Tuy nhiên đối phương sau khi tung đòn Super Power lấy được shield của Umbreon đã có một counter với Pokemon này ở backline, đó chính là Registeel. Registeel hoàn toàn kiểm soát trận đấu với Umbreon bằng việc không cần phải shield bất cứ trap move nào, và chỉ việc phải tung ra hai đòn Focus Splash là để hạ gục Umbreon. Thậm chí nếu như đối phương đánh tốt thì họ có thể undercharge đòn Focus Splash thứ hai một tí để có thể sạc đầy thêm một trap move khác. Umbreon của chúng ta để đánh bại Registeel còn phải có đến 4 trap move, do đó mình đã quyết định swap sang Whiscash để có thể mới shot hạ gục Registeel của đối phương. Nhưng ở backline của đối phương lại là một Pokemon cực kỳ khó khác, đó chính là Trevenant. Nên một game đấu mà toàn bộ đội hình của mình đã bị hai counter bởi đối phương, và xem ra chắc chắn trong game đấu này mình phải đón nhận một thất bại rồi. Đòn Sick Bomb từ Trevenant khiến cho HP của Whiscash giảm còn rất ít. Mình chỉ kịp thời tung thêm một đòn Moss Bomb, và Moss Bomb cũng không lấy được shield của Trevenant. Trevenant hoàn toàn có thể sạc được thêm một đòn Sick Bomb để có thể hạ gục Gligar, do đó mình đã quyết định tung Umbreon vào trong matchup này. Và với việc đòn Sick Bomb đã bị debuff thì một đòn không, như vậy là Dragonite của đối phương vẫn còn quá khỏe, và do đó chưa kể đối phương vẫn còn đánh một Registeel vẫn còn tương đối là nhiều HP, và Trevenant của đối phương đã có xả sẵn một Sick Bomb, và Sick Bomb chắc chắn sẽ KO Umbreon của chúng ta trong hai rank này để giành chiến thắng cho đối phương. Đối phương đã chơi rất tốt, nhưng cũng phải kể rằng họ có một đội hình hoàn toàn counter mình trong game đấu đó. Chuyển sang game đấu tiếp theo lại là một Halic. Chúng ta có Shadow Dragonair Delete.
Dragonite quyết định thả trên CMB của đòn Dick và điều đó mình đã có thể hoàn toàn sneak được một đòn Wing Attack sang Lina của đối phương. Mình quyết định thả Aerial Ace sau khi sạc đủ 2 move này. Đòn Aerial Ace đầu tiên đã đi trúng đích và đòn Aerial Ace thứ hai dường như chắc chắn sẽ lấy được shield đầu tiên của đối phương. Đúng như vậy, sau khi lấy được shield của Dragonite, mình đã swap sang Umbreon để tank đòn Aqua Tail. Và đối phương lại quyết định ở lại với Dragonite. Không biết ở backline của đối phương sẽ Pokemon nào, và đó chính là Skarmory. Trong Hellrain này của Umbreon, Skarmory hoàn toàn có thể sạc đầy đủ 100% năng lượng và tung một đòn Brave Bird để kết liễu Umbreon. Và việc chúng ta có thể duy trì được lợi thế trong game đấu này hay không phải tùy thuộc Pokemon cuối cùng của đối phương. Ở backline chắc chắn sẽ là một trong hai Pokemon đó, hoặc là Whiscash hoặc là Lantern. Nếu như đó là Lantern thì chúng ta có một cơ hội, nhưng đó là Whiscash, xem ra đây sẽ là một game đấu vô cùng khó nhằn cho mình. Và đặc biệt là đối phương đã kịp thời sạc được đòn Score đầu tiên. Score đã thành công giảm số tấn công của Whiscash bên phía mình. Đòn Score đến từ Whiscash với mình không giảm được attack của đối phương. Sẽ ra trong đấu này Niantic đã muốn chiến thắng dành cho đối phương của mình rồi. Đối phương sau khi sạc được rất nhiều năng lượng đã tung thêm một đòn Score để hạ gục Gligar. Và với Hellrain này của Whiscash, mình gần như bắt buộc phải shield đòn Score. Và một lần nữa Score của đối phương lại hạ được attack của Whiscash bên phía mình. Vô cùng khó hiểu. Trong những game đấu mà mình đã đấu thì Whiscash dường như mọi đòn Score của đối phương dường như đều có thể hạ được chỉ số tấn công của Pokemon bên mình. Và cũng có trường hợp mình phải thực hiện đến 5 đòn Score mới có một đòn Score thành công hạ được attack của đối phương. Tương đối là khó hiểu cho những tỷ lệ của Niantic đã đề ra đối với các sạc move có ngưỡng đặc biệt, có tác dụng đặc biệt. Trở lại trận game đấu tiếp theo, đối phương có một Spicy Pokemon Elite, đó chính là Swoobat. Swoobat là một Pokemon tương đối là lạ lẫm ở các giải Graylish hoặc là cấp 1500. Tuy nhiên có lẽ trong mùa này chúng ta sẽ được chứng kiến nhiều Swoobat, bởi vì Pokemon này đã được update Moonfly. Và trong những ngày tới thì Moonfly sẽ được áp vào cho Pokemon này, và đây sẽ là một Pokemon có lẽ là sẽ trở thành một meta mới ở giải Graylish. Sau khi hạ gục được Swoobat của đối phương, Pokemon thứ hai của đối phương chính là Ferrothorn, và ở backline của đối phương có Hakamo. Mình đã kịp thời swap sang Whiscash để có thể đối đầu với Hakamo. Đây không phải là một matchup tốt của Whiscash, đặc biệt là Hakamo từ khi được update chiêu Brick Break có khả năng 100% giảm được sức phòng thủ của Pokemon của đối phương, thì đây sẽ là một Pokemon cực kỳ khó chịu. Đồng Pokemon đầu tiên nó đi trúng đích, và mình nghĩ rằng trong Hellrain này của Whiscash mình hoàn toàn có thể đạt được thêm 2 đòn Mud Bomb nữa nếu như chấm liên tục tốt. Và đúng như vậy, Whiscash của mình đã đạt được thêm 2 đòn Mud Bomb. Đòn Mud Bomb thứ hai đã lấy được shield của Hakamo, và đòn Mud Bomb thứ ba đã đi trúng đích khiến cho Hakamo đã vào trong Hellrain mà Umbreon của mình có thể Snore Down. Mình chấp nhận sang đòn Brick Break đầu tiên và mình bắt buộc phải down shield để có thể chặn đòn Brick Break hoặc là Dragon Claw từ Hakamo. Đối phương sau khi bị hạ gục Hakamo đã quay trở lại với Ferrothorn. Ferrothorn ở trong Hellrain này chỉ có thể bị hạ gục bởi 3 đòn Dark Pulse, và đòn Power Whip đã đi trúng đích Umbreon của mình. Tuy nhiên ở trong Hellrain này, Umbreon hoàn toàn có thể đạt được thêm 2 đòn Dark Pulse vô cùng dễ dàng và hạ gục Ferrothorn của đối phương trong gang tấc. Very good game. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có một Helix là Skarmory. Ngay từ đầu mùa, những trận đấu từ đầu mùa mình đã gặp tương đối là rất nhiều, từ tương đối cho đến rất nhiều Helix các bạn ạ. Không biết thuật toán của Niantic mùa này sẽ chạy như thế nào, tuy nhiên từ đầu mùa mình đã cảm nhận được đây sẽ là một mùa giải tương đối là khó hơn rất nhiều so với mùa trước. Và hy vọng rằng
Niantic sẽ không có những quyết định đi vào lòng đất như là sẽ quyết định chạy thực toán hay từ những giải list World Cup đầu mùa gây ra khó khăn cho Umbreon như là 2 mùa về trước, như là quay trở về 2 mùa trước. Sableye quyết định tung đòn return đi trúng đích Umbreon, và sau khi Sableye đã bị hạ gục thì Skarmory của đối phương sẽ quay trở lại, và Umbreon của mình vẫn còn đó tương đối là nhiều năng lượng. Rồi sau khi đòn Dark Force đã đi trúng đất, mình đã quyết định swap ngay sang Whiscash, và Whiscash đối đầu với Giratina. Đây sẽ là một matchup không tồi cho Whiscash. Tuy nhiên game liên tục những ngày hôm nay, những ngày nay game liên tục giật lag và khiến cho mình mất các move từ 1 đến 2 turn rất là nhiều. Và trong từ việc mình đang có lợi thế dẫn trước về năng lượng thì bây giờ Giratina hoàn toàn có thể hạ gục Whiscash của mình, hoặc là tung một đòn Shadow Ball đưa Whiscash vào high rank. Mà Skarmory có thể đúng như vậy, một đòn Shadow Ball đã hạ gục được Whiscash của mình, thật là khó hiểu. Vâng, Niantic làm ơn hãy ngay lập tức fix những lỗi hết sức là tào lao này đi. Từ việc chúng ta đang có lợi thế dẫn trước thì bây giờ đối phương lại vượt lên dẫn trước chúng ta. Đây sẽ là một matchup cực kỳ khó, bởi vì Gligar của mình bắt buộc phải tung đến, và mình quyết định tung ra Umbreon và thực hiện một đòn Dark Ball nhưng mình đã không thành công, và Skarmory đã tung một đòn Skycheck để hạ gục Umbreon của mình. Gligar của mình ngay lập tức quay trở lại và tung đòn Rift, nhưng mình cho rằng một đòn Rift là không đủ để hạ gục Skarmory. Nếu như không có tình huống lag trước đó thì chắc chắn trong game đấu này mình đã giành được chiến thắng. Niantic cũng đã lấy được rất nhiều game từ mình bởi những lỗi vô cùng là nhỏ nhặt, và họ không chịu fix mặc dù đã rất nhiều mùa trôi qua. Nhưng những lỗi nhỏ này vẫn còn tồn tại rất nhiều lần và gây ra những trận thua vô cùng gây ức chế những game thủ. Trở lại trận đấu, chúng ta có Cresselia Diglett. Mình đã quyết định down shield đầu tiên và đối phương đã quyết định base mình với đòn Grass Knot, và đây chắc chắn là Future Sight hoặc là Moon Blast. Đó chính là Future Sight. Future Sight đã đi trúng đích và khiến cho Gligar của mình vào trong Harem và một đòn Grass Knot để KO. Đòn Rift tiếp tục đi trúng đích và khiến cho Cresselia còn rất ít HP. Tiếp tục là một đòn Aerial Ace đến từ phía Gligar, và lần này mình đã thành công lấy được shield đầu tiên của Cresselia bên phía đối thủ. Mình đã quyết định down shield thứ hai để chặn đòn Grass Knot, và ngay lập tức đối phương đã swap sang Pokemon thứ hai của họ, đó chính là Anaharat. Các bạn biết không, nếu như là một team với Cresselia Diglett, chúng ta dễ dàng có thể nhận diện được đây có thể là Cresselia Double Fighter, hoặc là Cresselia Anaharat, hoặc là Whiscash và Lantern đi backline. Đối phương đã có Anaharat, do đó mình có thể từ đó suy đoán ra rằng Pokemon ở backline của đối phương có thể hoặc là Lantern, hoặc là Whiscash, hoặc cũng có thể là Ferroligate, hoặc cũng có thể là Empoleon. Chắc chắn là một Pokemon hệ nước. Và với việc Umbreon của mình đang có tương đối là nhiều năng lượng nhận trước và mình vẫn còn đó một Whiscash, đối phương chỉ còn đó một Lantern, thì đây trong cuộc đấu này dường như mình chắc chắn sẽ giành được chiến thắng. Đối phương quyết định thả đòn Surf để KO Umbreon của mình, và mình đã có một câu trả lời tuyệt vời cho trong tình huống này, đó chính là Whiscash. Mình quyết định tung ra Gligar để làm màu một tí và tạo cho đối phương thêm động lực để có thể tiếp tục chiến đấu, và sau đó mình ngay lập tức tung ra Whiscash để dập tắt hy vọng đó của đối phương. Đó là game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Weekly Tough. Chúng ta cần phải giành được lợi thế lead này ngay từ đầu, bởi vì theo sau Weekly Tough có thể là hàng hà sa số các Pokemon và chúng ta không thể đoán định được. Theo như mình nghĩ, backline của đối phương sẽ có một Fighter, Poliwrath hoặc đâu đó là Anaharat, và Umbreon còn phải tránh xa những Pokemon này. Mình đã down shield đầu tiên và chặn được đòn Ice Wind từ phía
Wigglytuff và phản công lại với đòn Rift đã KO Pokemon của đối phương và giúp cho mình giành được lợi thế league. Pokemon thứ hai của đối phương là Jellicent. Đúng như vậy, đây là một quyết định đúng đắn khi mình đã quyết định chiến đấu để giành được lợi thế league thay vì thả cho Gligar bị hạ gục bởi đòn Ice Wind của Wigglytuff. Sau khi Gligar của mình bị hạ gục, mình đã quyết định tung ra Pokemon thứ hai, đó chính là Umbreon. Bởi vì Jellicent của đối phương đi đòn Fast Move là Hex, do đó họ còn phải có đến 5 đòn sét mới có thể hạ gục Umbreon, và dễ dàng mình đã giành chiến thắng trong game đấu này bởi vì Pokemon backline của đối phương là Talonflame. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có Talonflame Delete. Và với việc Talonflame Delete ở backline chắc chắn sẽ là những Pokemon có thể chống lại Whiscash hoặc là Lechonk cực kỳ tốt, có thể kể đến như là Anahalat, Superior, Venusaur hoặc là Ferrothorn chẳng hạn. Đòn Aerial Ace thứ hai đã lấy được siêu cuối cùng của đối phương. Đúng như dự đoán, ở backline của đối phương có Ferrothorn, một Pokemon hệ cỏ để chống lại các Pokemon hệ nước, là điểm yếu của, có thể nói là những khắc tinh chí mạng của Talonflame Delete. Mình đã siêu đòn Power Whip đầu tiên từ Ferrothorn, và trong Hellrain này của Ferrothorn mình cho rằng hai đòn Mud Bomb nữa đến từ phía Whiscash hạ gục được Pokemon này. Đòn Mud Bomb thứ hai đi trúng đích và tiếp tục một đòn Mud Bomb thứ ba đến từ Whiscash, và Mud Bomb đã KO được Ferrothorn của đối phương. Nhưng ở backline của đối phương lại là Jellicent, mình đã quyết định catch đòn Surf lên trên Umbreon. Tuy nhiên đối phương lại không đi đòn Surf mà thay vào đó lại đi đòn Purple Beam, và đây sẽ là một matchup tương đối là khó khăn. Dẫu cho mình đang có lợi thế dẫn trước một siêu, Jellicent của đối phương vẫn còn quá khỏe, và mình bắt buộc phải tung thêm hai đòn Mud Bomb kèm theo đó là một đòn Snore để có thể hạ gục được Pokemon này. Mình đã quyết định down shield thứ hai để chặn đứng đòn Flame Charge đến từ phía Talonflame. Một đòn Snore nữa và mình đã tung thêm một đòn Dark Pulse để có thể hạ gục được Talonflame của đối thủ. Và với việc Jellicent của đối phương đi Fast Move là Verbal thì Umbreon của mình lại tiếp tục bị giảm đi attack bởi đòn Bubble Beam một lần nữa. Sau khi đòn Dark Pulse đi trúng đích, mình đã quyết định quay ngược trở lại với Whiscash và tung một đòn Mud Bomb để đưa Jellicent vào trong Hellrain mà mình có thể hoặc là KO hoặc là tiếp tục xả và tung thêm một đòn Mud Bomb nữa để hạ gục Pokemon này. Đòn Mud Bomb thứ hai đã KO được Jellicent và mình đã giành được chiến thắng trong trận đấu này. Đó là game. Các trận đấu đầu mùa của mình ngay từ round 1 với MVP team là Gligar, Umbreon và Whiscash đến đây là kết thúc các bạn ạ. Nếu như các bạn thấy video của mình ngày hôm nay là hay và hữu ích thì mình hy vọng rằng vẫn như mọi khi các bạn để lại cho mình một like, một subscribe và một comment, đặc biệt là share các video của kênh Thunderstorm Pogo trở nên rộng rãi hơn. Điều này sẽ tạo động lực cho mình tiếp tục làm ra những video mới gửi đến cho các bạn trong thời gian sau. Và trong mùa giải này thì mình cũng đã đưa ra một quyết định đặc biệt, đó sẽ là làm ra một danh sách các video riêng trong quá trình leo Legend của nick chính của mình, và hy vọng rằng những video trong danh sách phát này sẽ đem lại những giá trị lớn hơn và giúp cho các bạn có leo rank tốt hơn trong thời gian đến. Hy vọng các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ cho của mình nhé. Chào tạm biệt tất cả các bạn.